Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh Red Velvet. Bánh này thường cái cốt bánh nó hay bị khô, nếu mà mình để lâu thì Diễm làm thử với lại cốt chiffon thì Diễm thấy rất là ngon luôn. Bánh mềm, ẩm và xốp nè, và độ ngọt vừa phải. Phần kem thì Diễm có pha thêm kem phô mai làm cho có vị béo nhẹ, ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu về khuôn bánh. Diễm dùng khuôn chữ nhật có kích thước là 30 x 40 cm. Nếu mà mình thích dùng khuôn tròn cũng được nha. Khuôn tròn thì cái đường kính của nó từ 22 cho tới 25 cm là vừa. Mình lấy một cái tờ giấy nướng bánh đó, mình lót bên dưới để tí xíu nữa mình dễ lấy bánh ra. Trứng gà cho công thức này thì mình cần 6 trứng và mình lấy ra khỏi tủ lạnh để cho trứng ở nhiệt độ phòng rồi mình mới làm. 6 trứng gà này Diễm sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng ra riêng. Cái trứng này nếu mà Diễm cân luôn cái vỏ nó khoảng từ 62 cho tới 64 gram. Mình đi chuẩn bị phần lòng đỏ trước, ở đây là 6 cái nha. Diễm cho vào đây 30 gram đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Rồi mình dùng phối lòng đó, mình khuấy ha. Khuấy làm sao cho mình thấy đường nó tan hết là được. Đó là như vậy. Rồi Diễm cho thêm vào đây 60 gram sữa tươi không đường, 60 gram dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và bánh Red Velvet thì tất nhiên mình sẽ cần cái màu đỏ, nhưng mà Diễm dùng cái tinh chất Red Velvet này do bạn anh Thi giới thiệu thì Diễm thấy rất là ngon luôn. Màu thì tự nhiên và cái mùi nó cũng thơm hơn là mình dùng cái màu đỏ. Nếu mà ở Na Uy thì mình mua ở mini hoặc trong Già Nha cũng có. Mình cần 30 gram ha, mình cân nghi cho nó chính xác. Rồi mình dùng cái phối lòng đó, mình khuấy cho cái Red Velvet tinh chất này nó tan đều trong cái hỗn hợp lòng đỏ nha. Đó, cái màu lúc này mình thấy nó đậm lắm, nhưng mà khi mình pha bột rồi vào thì nó sẽ nhạt hơn. Bột cho công thức này thì mình cần 120 gram bột bánh hay là bột mì số 8 ha. Hiệu Diễm dùng là hiệu này. Để cho bánh nó có cái mùi thơm hơn, mình có thêm 3 gram bột cacao, không cần cho nhiều nha, nhưng mà mình nên có để cho cái bánh nó có cái mùi thơm kết hợp với cái tinh chất Red Velvet rất là ngon. Rồi mình cũng dùng phối lòng đó, mình khuấy cho thiệt là đều ha, cho tới khi mình thấy bột nó không có còn vón cục lại. Và cái hỗn hợp này Diễm lưu ý nó rất là đặc nha. Nó đặc và nó sệt như vậy, có thể lúc mà mình khuấy thì mình thấy nó hơi nặng tay và hơi khó tí xíu. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị lòng trắng. 6 cái lòng trắng trứng mình cho vào trong một cái tô to. Tiếp theo mình có 90 gram đường cát, 2 gram muối. Muối này bây giờ mình cho vào trong cái lòng trắng trứng luôn. Bây giờ mình đánh cho cái lòng trắng trứng này nó bong lên như bọt xà phòng. Thì Diễm bật máy tốc độ trung bình máy Diễm có 5 số thì Diễm để số 2, còn nếu mà mình thấy cái số 2 nó yếu quá thì mình có thể để số 3 hoặc là số 4. Mình đánh cho tới khi mà mình thấy nó nổi bong lên như vậy. Thời gian thì khoảng từ 45 giây cho tới 1 phút. Lúc này mình mới lấy đường mình cho vào ha. Lượng đường là 90 gram thì mình chia ra làm 4 phần. Cho một phần đường vào thì mình đánh khoảng chừng 10 cho tới 15 giây đó. Rồi mình tiếp tục mình cho cái lượng đường còn lại. Đánh lòng trắng trứng này thì rất là dễ, nhưng mà Diễm thấy có nhiều chị bạn vẫn làm không được. Thật ra mình hỏi nguyên nhân rồi mình giúp mình cũng thấy rất là khó, tại vì mình không thấy được lúc mà cái người đánh người ta làm như thế nào đó. Thì cái que đánh là nó phải sạch nè, nó không có nước trong đó nè. Lòng trắng trứng thật ra nếu mà mình làm được mình dính tí xíu lòng đỏ cũng không sao, nhưng mà cẩn thận thì mình không có nên để cho lòng đỏ nó dính vào trong cái lòng trắng trứng. Và lúc đánh lưu ý là lúc nào mình cũng đánh nhẹ nhàng và theo một chiều. Diễm nghĩ cái mà mình đánh mạnh tay quá và mình quay theo ngược chiều lại đó thì cũng làm cho cái lòng trắng trứng nó không có bong lên được. Sau khi cho đường xong thì mình cứ đánh nhẹ nhàng ha, cho cái lòng trắng trứng nó đặt lại, nó kéo vân như vậy. Thì thời gian nó khoảng từ 4 cho tới 5 phút. Cái này thì Diễm thấy mình đánh chớp mềm hoặc là chớp cứng tí xíu cũng không sao. Tại vì cái bánh này tí xíu nữa mình nướng xong mình sẽ cắt nó ra và chắc chắn nó sẽ co lại tí xíu. Như vậy thì Diễm thấy khi mà để nguội cất tủ lạnh nó vẫn mềm ngon.
Mình lấy 1/3 cái lượng lòng trắng trứng này nè, mình cho vào trong cái tô lòng đỏ. Tại vì cái tô lòng đỏ này nó đặc đó, mình cho vào để mình khuấy cho nó loãng hơn. Để khi mà mình cho ngược vào lại trong lòng trắng á, mình khuấy ít thôi thì nó giữ được cái bọt khí đó, giúp cho bánh nó nở tốt hơn. Cái này thì mình cứ khuấy ha, mình khuấy làm sao cho nó đều là được. Diễm thấy mình dùng cái phối lòng đó thì mình khuấy nó nhanh đều hơn. Lúc đầu trộn thì nó hơi đặc, nhưng mà một khi mà đã đều mịn hết như vậy thì nó sẽ loãng hơn. Lưu ý là mình phải trộn cho nó thật đều ha, rồi mình mới cho ngược lại vào trong cái tô lòng trắng trứng. Mình cho hết vào, và lúc này đó mình dùng cái cây phết bột đó mình trộn ha. Mình trộn theo phương pháp phô và mình làm thiệt là đều tay. Thời gian thì chắc khoảng từ 1 phút cho tới 1 phút rưỡi. Mình trộn ở trên nè, rồi mình trộn thêm ở dưới cái đế của cái tô nữa, tại vì cái lòng đỏ nó dễ bị lắng ở bên dưới. Lúc này thì mình thấy cái màu đỏ đó nó lạc hơn nhiều, nhưng mà khi mà mình nướng bánh chín rồi thì nó sẽ đậm. Đó, nhớ vét xung quanh cái thành của cái tô nữa nha. Trộn đều rồi, mình sẽ được một cái hỗn hợp nó có cái độ đặc sệt như vậy, và nó bóng, bọt khí không có nhiều nha. Nếu mà bọt khí to thì cái bánh mình nướng xong nó dễ bị chai hoặc là nó nở không có tốt. Diễm cho bột vào trong khuôn nè, mình cho thiệt là đều. Rồi mình dùng cái cây phết bột đó, mình đẩy bột ra đều 4 góc của cái khuôn luôn. Khúc này thì mình làm nhẹ nhàng nha. Sau đó mình sẽ khỏ cái khuôn này lên cái mặt phẳng khoảng 3 lần để cho những cái bọt khí to đó nó dở ra, thì nhìn cái bánh nó mịn hơn. Và trong thời gian này mình đi làm nóng cái lò nướng trước ha. Mình luôn làm nóng lò nướng trước rồi mình mới cho bánh vào nướng. Làm nóng lò nướng thì mình bật 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F. Diễm để bánh ở cái rãnh giữa của lò nướng nha. Và mình nướng bánh trong khoảng thời gian là 25 phút. Diễm canh chính xác cho cái bánh dùng cái khuôn này. Nếu mà mình dùng cái khuôn mà nó nhỏ hơn hoặc là khuôn tròn thì thời gian nướng bánh sẽ lâu hơn. Bánh nướng chín rồi thì mình mang ra liền, mình không cần phải để bánh trong lò nướng gì hết. Rồi mình lấy ra cái rắc ha, cho bánh nó không có bị ẩm hơi đó. Nếu mà mình nướng cái khuôn to hơn thì khi mà mình thấy cái bánh căng phồng lên, mình lấy cái que đó mình xiên vào, mình thấy cái que khô ráo là bánh chín. Bánh lấy ra khỏi khuôn thì nó sẽ co lại, nhưng mà không có sao hết nha, rất là bình thường. Mình để ở đây cho bánh nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị kem. Kem thì Diễm có 125g kem phô mai. Mình cho kem phô mai vào giúp cái kem nó béo và nó có cái vị chua nhẹ đó, kết hợp với cái bánh Red Velvet Diễm thấy rất là ngon. Đường thì Diễm dùng đường bột là 80g. Nếu mà mình không có đường bột thì mình nên dùng đường cát hoặc là đường xay nhuyễn nha, cho nó dễ tan. Lấy một cái tô to ha, Diễm cho 125g kem tươi vào. Kem tươi mình để ở tủ lạnh nha, tức là còn rất là lạnh, lấy ra mình làm liền. Tiếp theo là 80g đường bột. Và để cho cái kem nó thơm hơn Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Về kem tươi thì Diễm có lưu ý như vậy. Ở đây Na Uy thì nó có cái hộp kem tươi bình thường như vậy, hoặc là hộp kem này thì nó không có đường lactose. Diễm hay dùng cái hiệu này thì Diễm thấy nó ổn định và nó ít bị tách nước hơn là cái loại thường. Mình cho 300ml kem tươi vào chung với lại kem phô mai và đường bột. Rồi mình bật máy lên, mình để số nhỏ thôi. Mình đánh cho kem phô mai nó tan đều với lại kem tươi. Rồi lúc đó mình mới tăng máy lên cái tốc độ cao nhất và mình đánh cho cái hỗn hợp kem này nó đặc lại là được. Có kem phô mai thì Diễm thấy mình đánh cái kem tươi này nó dễ hơn. Mình đánh cho tới khi mình thấy kem nó vừa đặc là được. Kem này rất là dễ, tại vì nếu mà mình đánh xong mà mình cất tủ lạnh mà mình thấy kem mềm thì mình cứ lấy ra, mình đánh lại thì kem nó sẽ đặc lại. Diễm lấy cái cây phết bột nè, Diễm tém cái thành lại, tại lúc mình đánh cái kem tươi nó văng lên trên đây nè, nó còn mềm đó. Mình tém lại như vậy, rồi mình đánh thêm tí xíu nữa cho nó cứng hơn. Lúc đánh lại này thì thời gian nó khoảng chừng 30 cho tới 45 giây mình đừng có đánh lâu ha. Như vậy là được. Kem này khi mà mình đánh xong nếu mà mình chưa làm liền thì mình cứ mang mình cất vào trong tủ lạnh nha. Lúc lấy ra thì như Diễm nói, nếu mà mình thấy nó mềm đó, mình cứ lấy cái máy đánh trứng đó mình đánh lại thì nó sẽ bong đặc.
Bánh sau khi để nguội rồi thì bây giờ mình sẽ lấy cái tờ giấy nướng bánh ra. Diễm lấy thêm một cái tờ giấy nữa nè, Diễm đặt lên trên. Rồi bây giờ mình úp ngược cái bánh lại. Bánh lúc này rất là mềm luôn. Và mình sẽ gỡ cái lớp giấy ra. Mình xem ở đây ha, bánh xốp lắm và mịn nữa. Và tùy mình thích ha. Cái bánh này thì bây giờ Diễm chia nó ra làm 3 phần bằng nhau. Thì với cái kích thước khuôn này và Diễm đo lại thì Diễm thấy mỗi phần nó khoảng 12 cm. Nếu mà mình muốn mình cũng có thể cuộn lại như là cái bánh khúc cây nha. Cách cuộn và trang trí thì mình có thể xem lại video bánh khúc cây Diễm đã có chia sẻ trước đây rồi. Sau khi cắt xong để đẹp hơn mình có thể cắt bỏ những cái viền của cái bánh ha. Lượng kem này thì Diễm thấy mình nên chia làm 2 phần. Mình lấy một phần mình múc vào cái túi bắt bông kem trước để mình cho vào giữa bánh. Rồi cái phần còn lại tí xíu nữa mình sẽ múc chung một cái túi nữa để mình trang trí. Tại vì nếu mà cái tay mình nóng mình bóp lâu Diễm thấy cái kem nó dễ chảy. Mình cắt một cái lỗ chừng 1 cm là được. Rồi bây giờ mình cho kem đều lên trên mặt bánh. Mình có cái túi bắt bông kem như vậy thì cái lớp kem nó đều khi mà mình cắt cái bánh ra nhìn nó đẹp hơn. Rồi mình lấy cái dao nè, mình chà lên trên cho nó láng tí xíu là được. Không có cần thiệt là kỹ ha. Cái bánh này thật ra Diễm thấy mình làm rất là nhanh. Nếu mà mình có tiệc đó, mình làm từ hôm trước, mình cất vào trong tủ lạnh hôm sau mình lấy ra ăn ngon lắm. Rồi mình cho cái lớp bánh thứ hai lên nè. Rồi mình cũng lấy kem đó, mình cho lên trên mặt bánh. Rồi mình cũng chà lại cho nó láng tí xíu. Rồi cuối cùng mình lấy cái lớp bánh thứ ba đó, mình cho lên trên. Rồi cái phần kem còn lại đó thì mình cứ cho đều lên bánh. Thì Diễm cho bên trên mặt bánh và hai bên hông thôi. Hai cái đầu của bánh thì Diễm không có cho. Tại mình cắt mình để nhìn cho thấy cái lớp bánh nó đẹp. Thì mình thích trang trí bánh như thế nào. Nếu mà bây giờ Noel hoặc là năm mới đó thì mình có thể trang trí thêm những cái gì mà giống như nhìn cho có không khí Noel, như là cái cây thông bắt bông đường mà Diễm có chia sẻ rồi, hoặc là ông già Noel, hoặc là mình hái mấy cái lá thông đó mình cho lên. Mặt bánh thì mình có thể chà láng hoặc là mình dùng cái dao đó mình tạo thành những cái vân. Và để cho thấy cái bánh nó đẹp thì Diễm cắt cái phần đầu này ra để mình thấy được những cái lớp bánh bên trong xen kẽ với lại lớp kem. Lớp bánh màu đỏ nè, xen kẽ lớp kem màu trắng, đẹp lắm. Đó, rồi mình trang trí tùy mình thích ha. Vậy là mình đã làm xong chiếc bánh rồi. Cái trang trí này thì phù hợp với dịp lễ Noel, Giáng sinh nè. Khi ăn thì mình cắt ra thành từng lát như vậy. Và bánh này Diễm thấy mình để trong tủ lạnh 2-3 ngày ăn vẫn ngon. Có khi còn ngon hơn là lúc mình mới làm. Tại vì cái phần bánh nó thấm phần kem nè. Bánh mà mới lấy ra trong tủ lạnh mình ăn liền thì có vẻ nó hơi chắc hơn tí xíu. Nhưng mà nó vẫn mềm ẩm nha. Nếu mà mình đợi khoảng chừng 30 phút thì cốt bánh rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.